Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 141, ngay khi Vương Bình qua đời, Vương Lâm liền mang linh hồn của con đặt bên cạnh Lý Mộ Uyển và nói: "Từ nay về sau, mẫu thân của con là Uyển Nhi." Thanh âm vừa dứt, Vương Lâm xoay người bước đi. Đúng lúc đó, Thanh Nghiêm Kỳ sụp xuống đất, nỗi bi ai trong mắt không hề kém cạnh hắn, nàng khóc nức nở gọi giật lại: "Cha, con cũng có ước hẹn với Vương Bình, mặc dù là dưới Hoàng Tuyền cũng sẽ làm bạn với chàng, sợ con đi, chẳng sợ hóa thành hồn phách, chỉ cần được làm bạn với Vương Bình. Cha, đây là lời năm đó cha đã nói, vẫn mãi mãi bên cạnh Vương Bình." Nghe vậy, Vương Lâm dừng bước, hỏi lại: "Con không hối hận sao?" Đáp lại, Thanh Nghi liền nói: "Không, con không hối hận." Thanh âm ấy vừa dứt, chỉ thấy Vương Lâm gật đầu rồi điểm vài đạo ấn ký lên mi tâm của Thanh Nghi. Trong phút chốc, linh hồn Thanh Nghi đã bay ra và được Vương Lâm đưa vào Thiên Nghịch Châu, đặt cạnh với Vương Bình. Làm xong, Vương Lâm bước từng bước, dưới ánh chiều tà, bóng dáng hắn bắt đầu biến đổi dữ dội, mái tóc hoa sâm dần chuyển sang màu đen tuyền, thân thể cong xuống theo năm tháng chậm rãi thẳng lên. Hình tượng Vương Lâm già nua của 70 năm qua dần tan biến, hắn lặng lẽ bước vào hư không, đặt một dấu chấm hết cho một đời luân hồi hóa phàm. Trên mặt đất cách đó không xa, con lôi thú Lôi Tiên Địa vẫn nằm sấp, thân thể không tự chủ được mà run rẩy liên hồi. Mắt thấy Vương Lâm bước vào hư không biến mất, nó do dự một chút rồi đứng lên, lẳng lặng bám theo sau. Lúc này, trong hư không, Vương Lâm với mái tóc đen lặng yên tại chỗ. Một đời hóa phàm này không chỉ có Vương Bình luân hồi, mà chính bản thân hắn cũng vừa trải qua một đợt luân hồi tâm cảnh. Tu vi của hắn bây giờ đã đột phá từ vấn đỉnh sơ kỳ lên vấn đỉnh trung kỳ, đồng thời ý cảnh nhờ có sự cảm ngộ từ một đời người cũng thẳng tiến lên vấn đỉnh hậu kỳ. Hắn thầm tính toán, chỉ cần có đủ tiên ngọc là có thể kiến tạo nền tảng vững chắc để trở thành một cường giả vấn đỉnh hậu kỳ thực sự. Vương Lâm chậm rãi trầm ngâm, nhận định khoảng cách giữa bước thứ nhất và bước thứ hai của con đường tu đạo là một khe rãnh lớn khó vượt qua. Tu sĩ cảnh giới âm hư hắn có thể chiến thắng, nhưng vô cùng gian nan và hao tổn nguyên lực. Còn đối với tu sĩ dương thực thì hoàn toàn không thể địch lại, gặp phải chỉ có thể bỏ chạy. Hiện tại, nguyên lực thiên địa của hắn đã cạn kiệt, không thể tiếp tục tiêu hao thêm nữa. Hắn quyết định trước mắt phải tìm đủ tiên ngọc và nghĩ cách gia tăng nguyên lực. Vương Lâm đạp không lao nhanh, xuyên qua tầng không thẳng tiến vào tinh không để truy đuổi theo dấu vết tàn thước của tiên vệ và lôi thú. Con lôi thú Lôi Tiên Điện ở phía sau vẫn duy trì một khoảng cách nhất định, thủy chung đi theo hắn. Để tăng tốc, Vương Lâm vội túi chữ vật gọi tinh la bàn ra, rồi khoanh chân ngồi lên. Chiếc la bàn hóa thành một đạo ngân quang, xé gió rít gào, lao nhanh vào sâu trong tinh không như một dải cầu vồng. Con lôi thú phía sau ngẩn người ra một chút, rồi cũng hóa thành một đạo lôi quang ầm ầm đuổi theo. Chẳng mấy chốc, tai Vương Lâm đã nghe thấy những tiếng nổ ầm ầm từ xa truyền lại, ánh mắt hắn chợt lóe hàn quang. Phía trước, Lôi đạo tử đang rơi vào tình cảnh cực kỳ chật vật, hai tay để lôi quang liên tiếp bị tiên vệ Khôi Lỗi đánh lui. Bên cạnh đó, con lôi thú đã giải phóng phong ấn thứ ba, cũng điên cuồng tấn công, chiếc sừng duy nhất phát ra lôi quang hùng mạnh, khiến Lôi đạo tử phải vội vàng né tránh, sắc mặt tái nhợt lộ rõ vẻ tuyệt vọng. Nhìn thấy ngân quang của Vương Lâm đang lao tới, sự tuyệt vọng trong mắt Lôi đạo tử càng thêm nồng đậm. Nguyên lực của hắn đã cạn kiệt, nếu cố chấp dùng tiếp sẽ khiến tu vi sụt giảm, vĩnh viễn mất cơ hội chạm tới cảnh giới dương thực. Hơn nữa, nỗi sợ hãi đối với hai đạo kiếm khí của Vương Bình vẫn đang ám ảnh tâm trí hắn. Còn Vương Lâm xác định phải lấy mạng sứ giả Lôi Tiên Điện này để trừ hậu họa, hắn vội túi chữ vật, phóng ra 7 thanh bảo kiếm tạo thành thất tinh kiếm trận, xếp gào lao thẳng về phía Lôi đạo tử. Cùng lúc đó, tiên vệ Khôi Lỗi bùng phát hồng quang, tung ra một quyền áp đảo. Lôi đạo tử đưa hai tay ra đỡ, lôi quang nổ vang làm hắn phải lùi lại một bước. Ngay sau đó, lôi thú cũng phóng tới một đạo thiểm điện màu tím chặn ngay phía sau lưng hắn. Bị kẹp giữa một thú một khôi lỗi, Lôi đạo tử mất đi thú cưỡi nên tốc độ chậm hẳn, hoàn toàn bị vây khốn không thể mở tốc độ chạy trốn. Trước trận thế kiếm khí bức người của thất tinh kiếm trận đang xoay tròn quanh thân, Lôi đạo tử vội túi chữ vật lấy ra một ngọc sải lấp lánh lôi quang rồi bóp nát, lập tức hóa thành một màn lôi điện bao bọc toàn thân. Thất tinh kiếm trận đâm sầm vào màn lôi phát ra những tiếng bang bang kịch liệt. Đứng bên trong lôi mạc đang lay động dữ dội, Lôi đạo tử nhìn chằm chằm Vương Lâm thấp giọng nói: "Hứa đạo hữu, việc này tại hạ lỗ mãng, cần gì phải truy sát đến cùng. Hơn nữa, ta là người Lôi Tiên Điện, đạo hữu lấy mạng ta, tại La Thiên Tinh vực này cũng khó đi lại. Không lấy mạng ngươi, ta cũng khó đi lại." Dứt lời, Vương Lâm vội túi chữ vật, lập tức tôn hồn phiên bay ra. Vô số hồn phách từ trong đại phiên tràn ra bao vây xung quanh, trong đó có cả hồn phách anh biến và vấn đỉnh. Dưới sự điều khiển của Vương Lâm, các hồn phách thần thông nhanh chóng dung hợp lẫn nhau, biến ảo thành 3 vị chủ hồn. Đến đây, Vương Lâm lạnh lùng quát: "Sát!" Theo tiếng quát khẽ của Vương Lâm, 3 chủ hồn đồng loạt ầm ầm oanh kích vào tấm màn chắn bảo vệ Lôi đạo tử. Rơi vào tuyệt vọng, Lôi đạo tử đỏ bừng hai mắt, gắt gao nhìn Vương Lâm hét lớn: "Hứa Mộc, ngươi chớ bước ta, Lôi Tiên Điện sứ giả, mỗi người đều có thần thông bảo mệnh, lão phu cùng lắm thì hy sinh thọ nguyên." Nghe vậy, Vương Lâm chỉ chậm rãi đáp: "Là ngươi đang ép ta, mà không phải ta đang ép ngươi. Ngươi và ta không có thâm cừu đại hận gì, phải như thế nào ngươi mới bằng lòng thả ta ra? Ngươi đã nhận ra thân phận của ta, bây giờ ngươi hãy để cho ta lưu lại dấu vết trên người." "Được, lão phu đồng ý." Nói rồi, Lôi đạo tử lẩm bẩm trong lòng: "Kẻ này tu vi không bằng ta, chỉ cần một thời gian nữa, nguyên lực khôi phục lại một chút, ta nhất định sẽ chạy trốn rồi bẩm báo Lôi Tiên Điện để lấy mạng người này cho hả giận." Suy nghĩ hắn vừa dứt thì Vương Lâm bên kia ra lệnh quát: "Tản ra!" Nghe Vương Lâm ra lệnh,
Lôi đạo tử lập tức mở màn chắn bao phủ lấy cơ thể mình. Ngay trong khoảnh khắc đó, thất tinh kiếm trận, lôi thú cùng ba chủ hồn nhanh chóng áp sát dán chặt vào thân thể hắn. Tiếp theo, Vương Lâm kết ấn tạo thành một tổ hợp cấm chế, sau đó hắn điểm nhẹ một cái, cấm chế bay thẳng vào mi tâm lôi đạo tử. Cảm giác cấm chế đơn giản, lôi đạo tử liền cười thầm trong lòng. Thế nhưng, đột nhiên Vương Lâm lại nói tiếp, cấm chế này chỉ là bước đầu tiên, còn có bước thứ hai nữa. Nói xong, Vương Lâm xoay người đạp lên tinh la bàn, hóa thành một đạo ngân quang bay thẳng ra xa. Lôi đạo tử thấy thế thì cũng bất đắc dĩ phải bám đuổi theo sau. Phía xa, con lôi thú lôi tiên địa thấy vậy định quay đầu bỏ trốn, nhưng bị Vương Lâm hử lại một tiếng, nó liền run rẩy lẹo đẹo đi theo. Tiếp theo, Vương Lâm lao nhanh tới một tinh cầu màu xám bỏ hoang cách đó không xa, nơi không có linh lực hay sức sống. Sau khi đáp xuống mặt đất, Vương Lâm vung tay, một cây kiếm phóng ra đâm vào mặt đất, khiến nơi đây rung động. Chẳng mấy chốc, một tòa động phủ mới tinh gồm một đại sảnh và 4 căn phòng đã được hoàn thành. Vương Lâm bước vào trong, lôi đạo tử cũng lầm lũi theo sau. Đi vào trong, Vương Lâm mới trầm giọng nói, sau khi ấn hạ đạo cấm chế thứ hai, ta sẽ không truy sát ngươi nữa. Lôi đạo tử trầm mặc một hồi rồi gật đầu đồng ý. Còn Vương Lâm, hắn khoanh chân ngồi xuống, hai tay bấm ấn quyết phóng ra từng đạo cấm chế rơi lên người đối phương và cảnh báo nói, trong lúc ta hạ cấm chế, trong lòng ngươi không thể có chút phản kháng, nếu không, đừng trách ta không tuân thủ lời hứa. Lôi đạo tử nhắm hai mắt lại không đáp, trong lòng cười thầm chờ đợi lúc khôi phục nguyên lực để phá giải. Hắn không hề hay biết Vương Lâm đang lộ ra nụ cười âm trầm với ý định luyện chế hắn thành một tiên vệ mới. Còn Vương Lâm chỉ thấy hắn há miệng phun ra một ngụm nguyên thần khí, biến ảo thành vô số phù văn lơ lửng giữa không trung rồi đáp xuống người lôi đạo tử. Thân thể lôi đạo tử chấn động, hắn mở mắt ra nhìn Vương Lâm một lát, rồi lại hư lạnh nhắm mắt lại, tùy ý để luồng nguyên thần khí dung nhập vào cơ thể. Ngay khi lôi đạo tử vừa nhắm mắt, ánh mắt Vương Lâm trở lên sắc cơ, tốc độ cực nhanh, hắn lập tức vội túi trữ vật, lôi thanh côn cực tiên ra hung hăng quất mạnh về phía trước. Lôi đạo tử kinh hãi mở bừng mắt quát lớn, người muốn làm gì? Nhưng lời còn chưa dứt, chắc do thần thông đã quất trúng người hắn. Vương Lâm ra tay liên tục như sét đánh không ngừng nghỉ, côn cực tiên bay múa quất xuống dồn dập. Ngay trong khoảnh khắc đó, nguyên thần của hắn đã bị lực vung roi đánh bật ra, thoát ly khỏi thân xác một khoảng dài 7 xích. Nguyên thần lôi đạo tử vừa có ý định phản kháng thì tiên vệ khôi lỗi đã bước lên một bước sàn mặt. Cùng lúc đó, thất tinh kiếm trận bùng phát kiếm khí tung hoành, 7 thanh kiếm hợp lại là một chém mạnh từ trên không xuống, giải phóng 7 đạo tà thú chi hồn giết khảo khóa chặt mọi đường lui, ngăn cản ý đồ quay trở lại thân xác của nguyên thần. Biết mình bị sập bẫy, lôi đạo tử lạnh lùng quát lớn, Hứa Mộc, ngươi không tuân thủ lời hứa. Nghe vậy, Vương Lâm vẫn giữ gương mặt bình tĩnh đáp, ta vẫn tuân thủ lời hứa, chỉ có điều bước cấm chế thứ hai này, nếu như trong lòng ngươi không cam tâm tình nguyện sẽ không thành công, vì để phòng ngừa ngoài ý muốn, ta muốn mời nguyên thần của ngươi xuất ra. Dứt lời, Vương Lâm phất tay một cái, tiên vệ và lôi thú lập tức vây khốn chặt chẽ lấy nguyên thần lôi đạo tử. Vương Lâm tay trái chộp lấy tay phải ngay trước mặt của nguyên thần, tiện tay gạt túi trữ vật của lôi đạo tử sang một bên, rồi nhắm mắt lại. Hắn bắt đầu phun ra từng ngụm nguyên thần khí, bao phủ và tràn ngập vào trong thân xác của vị sứ giả lôi tiên điện. Lôi đạo tử ở trạng thái nguyên thần vô cùng âm trầm, gắt gao quan sát xem Vương Lâm định giở thủ thuật gì. Thời gian chậm rãi trôi qua, nguyên thần khí của Vương Lâm liên tục phun ra, biến thành những luồng địa quang xung nhập sâu vào thân thể lôi đạo tử. Thoát cái đã qua mấy ngày, thân xác lôi đạo tử không ngừng teo tóp, gầy dọc đi đến mức da bọc xương. Đến đây, lôi đạo tử đã tỉnh ngộ nói, Hứa Mộc, ngươi đang muốn luyện hóa thân xác ta thành khôi lỗi, ngươi rốt cuộc là người thế nào, sao có thể có phương pháp tế luyện độc ác như vậy? Không hổ là thân thể của âm hư tu sĩ, không cần cất chứa vật có tính chất kim loại và có thể đạt tới đồng cấp, nếu thêm vào thiên tài địa bảo, sợ là còn có thể mạnh hơn nữa. Hứa Mộc, rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Lão phu chỉ đáp ứng làm nô cho ngươi, chứ không đáp ứng trở thành khôi lỗi của ngươi. Ngươi yên lặng cho ta. Dứt lời, Vương Lâm vung tay gọi ra hai đạo kiếm khí Lăng Thiên Hậu, ra lao thẳng về phía lôi đạo tử. Đối diện với hai đạo kiếm khí kinh hoàng này, nguyên thần lôi đạo tử run rẩy hoảng sợ. Sau khi nguyên thần lôi đạo tử giữ im lặng, thần thức của Vương Lâm tản ra, bao phủ toàn bộ tinh cầu bỏ hoang. Hồi lâu sau, ánh mắt hắn ngưng lại, hắn nâng tay phải chỉ thẳng về phía trước, khiến bốn phía chấn động ầm vang. Vương Lâm quát lớn, Hoàng Tuyền Lực, hấp. Theo tiếng quát trầm của Vương Lâm, đạo hoàng tuyền tỏa ra một lực hút khổng lồ, truyền thẳng xuống mặt đất. Sức hút mạnh mẽ khiến cả tinh cầu bỏ hoang bắt đầu run rẩy kịch liệt, rồi biến thành một trận động đất dữ dội. Ngay sau đó, từng khối khoáng thạch mang theo khí tức kim loại ầm ầm nứt đất lao ra. Vương Lâm giơ tay phải bắt lấy một dịch cầu màu vàng, ấn thẳng vào mi tâm thân xác của lôi đạo tử, tiếp tục quá trình luyện chế. Cứ như vậy, Vương Lâm kết ấn, quá trình luyện chế diễn ra vô cùng suôn sẻ. Cuối cùng, thân xác lôi đạo tử đã thành công đạt đến ngân cấp. Đến đây, Vương Lâm nhìn nguyên thần lôi đạo tử hỏi, làm khôi lỗi cho ta 3.000 năm, ta cho ngươi tự do, thế nào? Mặc dù ngươi còn bảo mệnh thần thông, cũng không qua được kiếm khí của ta. Đến đây cũng tạm hết tập 143 tinh nghịch. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 144 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.